Backfire là một trong những âm thanh yêu thích của rất nhiều anh em mê xe. Mỗi lần nghe tiếng backfire là cảm thấy phấn khích trong người. Tuy nhiên, việc động cơ đột ngột xuất hiện tiếng backfire không phải là do nó tập thể dục nhiều mà nó mạnh hơn, mà rất có thể nó đang báo hiệu một vài hư hỏng nào đó. Nguyên nhân chủ yếu dẫn đến việc xảy ra hiện tượng backfire là do thừa nhiên liệu trong hỗn hợp khí cháy. Điều này dẫn đến việc nhiên liệu không được đốt cháy hoàn toàn trong buồng đốt mà thoát ra ngoài theo đường ống xả. Sau khi tiếp xúc với không khí bên ngoài và nhiệt độ cao tại ống bô, phần nhiên liệu dư thừa này bốc cháy tạo thành những tia lửa, có thể dễ dàng nhìn thấy bằng mắt thường kèm theo tiếng nổ đặc trưng nghe như là đang nổ bỏng ngô. Trong phần lớn các trường hợp thì hiện tượng backfire báo hiệu động cơ của bạn đang được canh chỉnh tỷ lệ xăng gió chưa chuẩn. Tuy nhiên ở một số dòng xe hiệu đang cao, khi người lái nhả ga thì sẽ có một khoảng thời gian ngắn động cơ hoạt động trong cái trạng thái thừa xăng và gây ra tiếng nổ backfire nghe rất là cuốn. Đăng ký kênh để chính thức trở thành cư dân của phố Hàng Xe nha mọi người.